Ngu rồi anh em ơi, ngu rồi. Cái con ốc mà mình gắn vô cái này này, cái con ốc mà mình gắn vô để cố định cái motor này các bạn, nó dài quá cho nên là nó đâm lũng vô cái cuộn dây này luôn rồi. Mình cứ tưởng là nó còn thấp, ai ngờ đâm lũng vô luôn rồi. 4 cái motor này hư hết rồi. Giờ bỏ 4 motor này thôi, không dùng được nữa rồi. Đáng thiệt sự luôn đó. Quá easy. Mình hơi chủ quan em ơi. Coi như đi tông hết 4 cái rồi. Để cấp pin ở ngoài thử được không? Hàng chí lúc nãy nó lại lên khối. Đó, còn xài được này, ngon. Còn xài được anh em ơi. Này, gắn thêm một con chỗ này nữa. Nó ngắn như thế này chắc được rồi. Làm giật cái mình các bạn. Tưởng đâu tốn tiền mua 4 cái động cơ khác chứ. Giờ mình sẽ gắp lại nha. Rồi các bạn, vẫn có một động cơ bị bệnh các bạn. Là như cái bệnh nãy mình nói đó. Nãy cho con ốc dài quá, mình siết nó quá sâu cho nên là đứt dây đồng phía trong rồi. Có một cái motor nó bị điên này, chắc thể là phải thay rồi. Chắc có lẽ là mình sẽ thay động cơ này thôi các bạn. Rồi thì mình sẽ dùng mấy cái cây này, cây carbon này để làm chân đáp cho nó nha.